đồng giao cái bóng. Cái bóng là cái bóng bang. Khéo sảy khéo sàng cho mẹ nấu cơm. Mẹ bóng đi chợ đường trơn. Bóng ra gánh đỡ chạy cơn mưa rào. Về loài vật. Đêm thắp đèn lên. Là cô đom đóm. Gọi người dậy sớm. Chú gà trống choai. Đánh hơi rất tài. Anh em chú chó. Mặt hay nhăn nhó. Là khỉ trên rừng. Đồng thanh hát cùng. Ve sầu mùa hạ. Cho tơ óng hả. Chị em nhà tầm. Bài thơ giờ ra chơi. Trống báo giờ ra chơi. Từng đàn chim áo trắng. Chân bước khỏi ghế ngồi. Ùa ra ngoài sân nắng. Chỗ này những bạn gái. Chơi nhảy dây nhịp nhàng. Tiếng vui cười thoải mái. Trao nghiêng cánh lá bàng. Đằng kia những bạn trai. Đá cầu bay vun vút. Dưới nắng hồng ban mai. Niềm vui dâng náo nức. Trống điểm giờ vào lớp. Những chú chim vội vàng. Xếp hàng mau vào lớp. Bài học mới sang trang. Gấu qua cầu. Hai gấu con xinh xắn. Bước xuống hai đầu cầu. Chú nào cũng muốn mau vượt cầu sang kia trước. Không ai chịu nhường bước. Cãi nhau mãi không thôi. Chú nhái bén đang bơi. Ngẩng đầu lên mà bảo. Cái cầu thì bé tẹo. Ai cũng muốn qua mau. Nếu cứ cố tranh nhau thì có anh ngã chết. Bây giờ phải đoàn kết. Cõng nhau quay nửa vòng. Đổi chỗ thế là xong. Cả hai cùng qua được. Cô giáo lớp em. Sáng nào em đến lớp cũng thấy cô đến rồi. Đáp lời chào cô ạ. Cô mỉm cười thật tươi. Cô dạy em tập viết. Gió đưa thoảng hương nhài. Nắng ghé vào cửa lớp. Xem chúng em học bài. Những lời cô giáo giảng. Ấm trang vở thơm tho. Yêu thương em ngắm mãi. Những điểm 10 cô cho. Bài thơ để lại cho em. Chị lên 8 tuổi. Để lại cho em. Dép đỏ mũ len. Xinh xinh đôi tất. Áo chị mẹ mua. Bây giờ em mặc. Hai bên hàng cúc. Có đôi thỏ đùa. Những ngày chị qua. Bây giờ em tới. Cơn ho cơn sốt. Những ngày lên năm. Để lại cái ngoan. Trên tay sạch sẽ. Quàng qua cổ mẹ. Thơm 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 thơm. Em học ngày ngày. Cái ngoan của chị. Những ngày chị bé. Như em bây giờ. Kéo cưa lừa xẻ. Ông thợ nào khỏe. Về ăn cơm vua. Ông thợ nào thua. Về bú tí mẹ. Yêu mẹ. Mẹ đi làm. Từ sáng sớm. Dậy thổi cơm. Mua thịt cá. Em kề má.
được mẹ yêu. Ơi mẹ ơi, yêu mẹ lắm. Ông sao? Ông xảo ông sao? Ông vào cửa sổ. Ông ở với tôi. Ông ngồi lên chiếu. Tôi biếu củ khoai. Ông nhai nhóp nhép. Cái tôm cái tép. Ông ghép với rau. Ăn mau chóng lớn. Ông ngồi dậy, ông về trời.